Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với những trải nghiệm tiếp theo của mình tại Uzbekistan nhé. Trong tập hôm nay đây thì mình sẽ đi khám phá những cái văn hóa này, ẩm thực truyền thống và đặc sắc nhất của Uzbekistan cho các bạn xem. Và hôm nay đây thì mình đang ở một cái nhà hàng này, thì trong này mình biết được có một món là cực kỳ đặc biệt các bạn ạ. Là cái món gọi là làm từ phổi, phổi con bò các bạn nhé. Mà phổi con bò này là người ta là làm theo một cách cực kỳ đặc biệt, là người ta nhồi đầy sữa vào các bạn, trong cái phổi các bạn. Mình không biết là ăn như thế nào, nhưng mà hiện nay là mình thấy là cực kỳ là gọi là sao nhỉ, nhìn là rất là đặc biệt các bạn ạ. Nên hôm nay mình có mặt ở đây. Thì bây giờ mình đang có mặt ở đây nhà hàng rồi, thì không để các bạn chờ lâu nữa thì mình sẽ mời tất cả các bạn vào xem cái quy trình của người ta làm cái món phổi rất là đặc biệt ở Uzbekistan này, cho các bạn xem nhé. Đó, thì hiện nay mình đang ở chỗ cửa hàng các anh đang làm này. Assalamu alaikum. Đây, các anh đang làm gọi là món phổi đấy các bạn. Thì trước tiên làm thì cái bước này là cái bước các anh đang cho sữa vào và cho những cái gia vị như là hành này, rồi là những cái rau củ quả, rồi muối, tiêu vào trong đây hết để các anh hòa lẫn vào cái sữa ấy các bạn. Và trước khi cho vào cái phổi là các anh là không phải là cho trực tiếp mỗi sữa không đâu. Đó, một cái sữa, một cái thau rất là to. Và anh đang lọc những cái kiểu như là những cái bã mà nguyên liệu mà đã hòa sẵn rồi này. Đấy, bây giờ đang lọc ra. Đó, các bạn thấy cái phổi chưa? Đầu tiên là phổi rất là nhỏ thôi, nhưng mà một lát nữa thì các bạn sẽ nhìn cái bước mà anh cho sữa vào, nhét vào trong này này, thì nhìn nó sẽ rất là khác biệt. Ok, ra mặt. A, B, B. Barang. Phổi cừu à? Thế là em hỏi anh là làm này là chỉ phổi cừu hay là cả phổi bò nữa anh nhỉ? Chỉ phổi cừu thôi. Cứ tưởng phổi bò, hóa ra phổi cừu các bạn ạ. Nhưng mà không ngờ cái phổi cừu này nó rất là to các bạn ạ. Thì mình đoán là cái con cừu mà để mà làm được cái món này thì nó phải tầm trên 30 kg trở lên người ta mới làm được các bạn nhá. Ở trong này ngoài cái món phổi này thì cũng tiện mình cũng phải cho các bạn xem thêm nhiều cái món khác ở đây nữa. Nhưng mà đặc trưng nhất vẫn là món phổi cừu. Đây, bên này thì các anh đang làm thịt các thứ thì ướp muối này, thịt cừu các bạn nhé, ướp muối, ướp gia vị thì chắc là tí sẽ làm món khác. Đó. Và bên này này, đấy, các bạn thấy là các anh đang làm những cái món khác ở đây nữa. Đó, các bạn thấy này. Súp cừu khoai tây hả? Đấy, nhà hàng này nổi tiếng nhất là thịt cừu các bạn nhé. Mà không phải nhà hàng này mà ở Uzbekistan hay như là những cái nước Trung Á ấy, thì là cừu là cái món mà các bạn thấy phổ biến ở đâu mọi người cũng đi ăn các bạn ạ. Đấy. Nhiều người ở bên Uzbekistan mà đi về Việt Nam chơi, nhiều khi là đi một tháng đồ ăn Việt Nam mình rất là ngon, nhưng mà nhiều khi đi rồi bảo thôi tao đi một tháng tao nhớ thịt cừu quá, tao kiểu tao muốn về quê để tao ăn thịt cừu. Tại vì thịt cừu ở bên này nó có một cái gì đó rất là khác biệt. Và bên này nữa là cũng là một món thịt cừu, cơm palop đúng không? Còn đây thịt cừu này, cái này để cho vào trên của palop các bạn ạ. Đây, thịt cừu kiểu thịt cừu xào kho đấy. Đây bên này đấy em này, cho mọi người xem. Đó, rồi cũng thịt cừu nhưng mà cho cả cà rốt rồi mỡ cừu rồi các thứ thì cho nó sệt hơn. Gọi là trên mức kho một tí và dưới mức gọi là súp các bạn ạ. Trong này là món súp. Súp này thì mọi người sẽ lấy những cái miếng thịt các bạn thấy này, thì nó sẽ nhiều mỡ hơn một chút. Linh làm sao cho nó mềm nhũn này. Đấy, các bạn thấy là ở trong này là làm toàn bằng cái chảo siêu to khổng lồ thôi. Chảo này có đường kính tầm khoảng 50 phân. 50 phân. Đó. Trong hôm nay thì mọi người đang rất là bận rộn cái bữa hôm nay để trước khi để đón chờ những cái vị khách tới.
Đấy, những cái đầu bếp mà cắt hành, cắt tỏi rất là điêu luyện các bạn ạ. Thì ở đây là một cái cửa hàng lớn nên là mọi nhân viên ở đây đều là rất là lão luyện và chuyên nghiệp ở đây. Đấy, hành, tỏi này. Đây là mỡ cừu ở cái đuôi con cừu các bạn. Cái này rất là ngon, rất là thơm. Cái mông quên. Cái mông, cái đuôi nhầm. 80 lít sữa. 80 lít sữa thì có thể là đổ được tầm khoảng bao nhiêu cái phổi bò đấy? 3 lít thì cắt cho chút. Neste quyular alajon, nodasın. Neste ülkeye quyular. Neste ülkeye quyular. 10. 20. 20. 11 cái. 11 cái à? 80 lít sữa các bạn thấy là rất là nhiều nhưng mà chỉ được 11 cái phổi bò phổi cừu thôi. Nhưng mà một ngày ở đây thì người ta sẽ làm tầm khoảng ngày đỉnh điểm là tầm khoảng bao nhiêu cái phổi bò để làm đây? Adinzen kancha oke akan? Adinzen kancha oke. Itu kita Same liter beras. Same liter. 50. Wow. Trời ơi, ngày đỉnh điểm đây là làm được 50 cái cái phổi cừu các bạn ạ. 50 cái phổi cừu thì 50 phổi cừu thì nhân 5 lên là tầm 400 lít sữa một ngày các bạn ạ. Okay không? Về những nước Trung Á này nhiều khi là cũng phải hơi khó khăn một chút, nhờ em Minh phiên dịch tiếng Nga rồi Nga lại chuyển sang bên này thì ở bên Uzbek thì tầm khoảng 50% mọi người nói được tiếng Nga thôi các bạn nhé, nên là nhiều người không nói được tiếng Nga, mà nói được thì nó kiểu như nó bập bõm ấy các bạn, nên là phiên dịch rất là khó khăn. Nhưng mà mình cũng cố gắng làm sao để có thể đến đây để cho các bạn hiểu rõ hơn về cái văn hóa ẩm thực cũng như là văn hóa con người ở đây, cho các bạn phải biết từ đầu đến cuối các bạn ạ. Trong cái nguyên liệu này á, là lúc nãy Thảo hỏi được á, là nó có sữa tươi nè, sữa tươi nguyên chất nha. Và sữa tươi này á, là được nhà hàng nuôi ở đây luôn, có nghĩa là nhà hàng có một cái trang trại nuôi bò với lại là nuôi cừu riêng ở đây á. Người ta lấy cái sữa tươi về và người ta chỉ cung cấp cho cái nhà hàng này thôi. Ở trong này á, thì người ta sẽ cắt rất là nhiều hành tây và người ta ngâm trước là cỡ tầm 40 phút. 40 phút. Hành tây với lại là muối ở trong. Hành tây, muối với lại một ít dầu ăn. Nhưng mà ngày hôm qua là hơi bất ngờ ở chỗ là mỗi lần mà người ta ngâm này nè, người ta sẽ bỏ sữa rất là ít, nửa cái thùng thôi. Xong khi mà người ta ngâm xong rồi á, hành nó ra tiết ra chất rồi á, thì người ta sẽ đổ rất là nhiều sữa vào đây nữa. Và thêm một cái nguyên liệu rất là quan trọng nữa là bột mì hòa. Bột mì à? Đây qua đây. Bột mì đây nè. Bột mì à? Người ta hòa cùng với sữa hay sao? Đúng rồi, bột mì này người ta sẽ đánh với lại sữa để cho nó nhão ra, rồi người ta sẽ hòa chung với cái sữa này. Rồi. Thế trong sữa là có cả bột mì nữa các bạn. Rất là hay. Người ta đang vớt ra, sau khi mà ngâm xong rồi người ta vớt cái xác ra. Người ta vớt rất là kỹ nhá, em có thể quay gần lại cái cách người ta vớt này. Người ta cũng phải lấy cái lọc bằng những cái lọc rất là nhỏ ấy các bạn. Đó. Thì khi mà cho vào cái phổi thì mọi thứ là chỉ là không còn cái bã gì cả. Một cái món ăn mà làm khá là mất nhiều thời gian luôn á. Mất rất là nhiều thời gian nhé, kỳ công đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà mang ra bàn thì nhìn rất là đơn giản. Đấy. Nhiều khi là các bạn ăn những cái đồ ăn ở Uzbekistan ấy thì gọi là sao nhỉ, nhìn nhiều khi nó cũng chỉ rất là đơn giản, nhưng mà thực ra khi mà nhìn vào cái quá trình của người ta thì các bạn rất là ngạc nhiên, các bạn phải thoát ra cái từ wow ấy các bạn ạ. Tại vì cái quá trình người ta làm rất là kỳ công, cũng như là nhìn nó to khổng lồ các bạn. Đấy, anh đang cho hành tỏi vào những cái món súp này. Đó, nhìn hấp dẫn không? Rất là màu sắc và nhìn gọi là khiến người khác có thể là đói bụng luôn. Sang bên này xem các anh cắt khoai tây này.
Đây là một món cừu luộc ở đây. Cừu luộc với khoai tây. Plop. Nhiệt. Short говядина. Вот который свежий. À, À súp. Суп, да. À đây cho súp này đây. Вот это щи. Вот это не то. Он сантехник. Сейчас делать нечего. Anh bảo gì? Đây là ông chủ của nhà hàng này. À. anh ấy giỡn. Nhiều súp à? Su ba này là mình có thể gọi món này. Mình của là cái kêu á, người ta cái kêu ba món nếu mà Đây, thịt cho à? Nhiều. À vừa để bắt súp bây giờ vẫn còn cho rất là nhiều thứ vào nữa. Các bạn nhìn những miếng thịt cừu này nhìn ngon không? Miếng nào rất là nạc đấy. Nhiều thịt. Xem nào. Khi một món súp này ra xong thì thịt rất là nhuyễn các bạn ạ. Ăn sẽ khiến người ta là những miếng thịt cừu là nó tan chảy ra trong miệng luôn. Hiện nay là mình cũng đang rất là đói các bạn ạ. Bây giờ đúng là sau nhiều thời gian mà đi khám phá về ẩm thực thì mình mới nhận ra một điều là nếu mà đi review ẩm thực là các bạn phải để cái bụng là đói nhất. Thì lúc đấy các bạn mới tuôn ra nhiều lời được các bạn. Kiểu như Nhưng mà một cái hay nữa là gì, review ẩm thực á, là một trong những cái cách mà để mà mọi người nhìn cái cách ăn uống và cái phong cách mà nấu ăn của mọi người thì biết phần nào đó là truyền thống đặc trưng của một cái đất nước. Đúng rồi. Sau mỗi lần mà cắt cà rốt ấy các bạn thì các bạn thấy đây là cái gọi là cái đuôi của cà rốt này thì người ta sẽ cắt ra, người ta để lại cái này. Thì sau khi mà cắt này ra để người ta sử dụng làm cái món mà nhồi vào phổi cừu này, thì sau khi mà nhồi đầy sữa xong thì người ta sẽ lấy cái này để người ta chốt vào cái cuống để cho cái nước sữa nó đỡ bị chảy ra. Đấy, các bạn thấy chưa? Thì hôm nay thì làm tầm khoảng 11 cho đến 20 cái thì mọi người cứ cắt tầm khoảng nhầy ra để thừa ra các bạn. Bên này đang làm một cái món gì để cho mỡ cừu vào trước này. Đấy, súp giờ xong rồi các bạn. Wow, nhìn đã. Khoai tây như vừa nãy là cho kiểu nó luộc qua rồi đúng không? Và trong này để cho nó nóng lại đúng không? Đúng ngon đấy. Bây giờ là cái tầm đi trưa các bạn, đây là mọi người đang rất là khẩn trương cho những cái món ăn để ra lò để có thể mang ra ngoài kia cho khách. Chắc là rất nhiều khách đang ngoài kia đợi đấy các bạn. Thơm quá các bạn ơi. Những cái nồi súp này đây là có rất là nhiều nguyên liệu đây. Cà chua, hành tím, rau mùi thơm, rồi mắm muối, mỡ cừu, mùi thịt cừu nó đang thơm phức trong miệng các bạn. Những cái hơi của cái mùi nước súp này đang vào trong mình ngửi ra khiến mình rất là đói các bạn ạ. Dễ sợ nha.
đông quá, một lần làm 5-6 người luôn. Rất là khẩn trương đấy. Chị bên kia là đang giữa người là phải đeo cả cái bộ đàm này các bạn. Tại vì cái quán này nó rất là đông và bên ngoài thì khách tới thì người ta phải nghe một cái bộ đàm để có thể là biết được khách đang cần cái gì, rồi bàn nào. Đó. Cho mỡ cừu để cho tạo ra cái mùi thơm của cừu đúng không? Rồi sau đó là vẫn phải cho thêm dầu ăn bình thường vào này. Các anh đang đảo gạo đây để nấu cơm các bạn, cơm flop mà chắc nấu bằng cái này này. Thơm quá các bạn ơi, phi hành chiên lên. Sau tầm khoảng 3 phút là bắt đầu cho thêm những cái cà rốt vào này đấy. Cà rốt vàng nhìn cũng rất là ngon. Đây các bạn thấy giống ẩm thực đi làm cỗ chưa? Ngon không? Nhìn thôi là đã muốn ăn rồi đúng không các bạn? Bây giờ anh bắt đầu anh đây cho các bạn xem một cái bước mà các anh để nhồi phổi vào này. Đầu tiên sẽ cắt cái cuống họng ra rồi nhét cái cà rốt này vào phía bên trên đấy các bạn. Tí xong nữa là chốt vào cho nó đỡ bị chảy ra. Rất là tuyệt vời. Những cái món ăn mà chưa giờ mình từng được thử qua bao giờ các bạn ạ. Đúng là về Uzbekistan thì mình thấy là cái ẩm thực của mọi người là rất là đa dạng và phong phú. Thực ra nó kiểu nó nhìn nó hấp dẫn hơn đấy. Những nước kia thì thấy nó đơn giản hơn. Đấy, sau khi để tầm khoảng 30 phút ngâm rồi đấy, các anh lại cho thêm sữa vào để hòa quyện cùng với cả cái sữa mà đã ngâm những cái nguyên liệu rồi các bạn. Đấy, nhìn sữa tươi này. Bên này có 3 thùng sữa nữa các bạn. Cái sữa này là người ta mang từ bên chỗ trang trại qua, trang trại ở trên này nè. Thấy không? Sữa nhiều quá, sữa tươi đã rồi, nhìn đã rồi. Đầy tràn luôn. Sữa thơm nhã hoa luôn, lúc nãy Thảo có nếm thử, ngon. Sữa tươi rồi vắt nguyên ra, đem về đây trữ luôn. Ở bên này cái súp vừa nãy là các anh đấy, cho cơm flop vào này. Cơm flop à? Các bạn thấy phải đun nước trước này, đó các bạn thấy chưa? Đấy, sau bây giờ để vào đây cho thêm tí nước và úp vào lại đợi cho nó
tầm 30-40 phút nữa là được đấy các bạn. Đấy, anh chuẩn bị thêm cả dây này để tí khi mà đổ sữa vào để cột lại cho sữa đỡ bị tràn ra. Đầu bếp mới. Đấy, phụ đầu bếp các bạn ạ. Nhưng sữa ác chiến thật. Không biết các bạn đã bao giờ thử ăn cái món này bao giờ chưa? Mình đây là đúng là món ăn rất là độc lạ, lần đầu tiên trong đời mình ăn các bạn. Phổi thì có nhiều theo cách làm nhưng mà cách Chồng này chắc là làm một ít sữa, chưa làm miếng sữa để thử. thử nhá. Chồng thử, đổ ra cái nắp ra chồng thử. Sữa tươi. Sữa tươi ngon nhỉ. Béo. Chắc là từ sáng béo thật đấy, béo ngậy luôn các bạn. Chắc là sáng người ta mới vắt xong ấy. Đấy, các bạn cùng xem cái quy trình của anh ấy làm. Đầu tiên anh phải tháo cái nắp này ra xong mới bắt đầu mới đổ. Ác chiến thật. Phổi thì có nhiều cách làm khác nhau, nhưng mà ở Việt Nam mình thì mình thấy là thường là cắt ra rồi xào, nấu rồi luộc là nhiều hơn. Còn mà để đúng là chuyên ngành mà đổ đầy sữa kiểu này thì chưa giờ mình từng thấy trong đời luôn các bạn nhé. Đây, bây giờ anh đang sau anh đang chuẩn bị cái phễu rồi cái ly để múc sữa đổ vào này. Đấy, trong lúc đổ ở đây cho các bạn nhìn thấy anh mang theo cả rất nhiều dầu và tiêu ở đây này các bạn. Đây, đầu tiên nha các bạn nhìn cái phổi bình thường này lúc chưa đổ này. Một tí nữa chắc là nó phải căng ra đấy. Mình thử để ý nhá, xem anh xem nó múc bao nhiêu ca này các bạn nhá. 1 ca này. Cái phổi mà cái độ co giãn của nó rất là lớn, nên khi mà đây quay gần lại này, nhìn cái phổi này. Đấy, nhìn cái cách mà cái từng bước nó Một cái lá phổi này chứa cũng gần 10 lít. Nhìn đã không này. Ôi, 3 ly rồi đúng không? 4. Ly này ly thứ 4 này. 10 lít á. Không ạ. Ui, nhìn nó căng lên nhìn đã không này. Mà bắt đầu là thấy nhìn nó trắng xóa ra luôn nhờ. 10 lít đúng không? Tầm 10 lít nhờ. Tại vì 80 lít sữa chỉ chứa được 10 miếng phổi hoặc 11 miếng phổi thôi. Thì mỗi lá phổi 1 lít. Wow, thật là cái cảnh này rất là ấn tượng các bạn ạ. Từ đấy mấy gái rồi? 6 gái chưa? 6 gái rồi nhưng mà thì một ca này cỡ tầm 1,5 lít à. nói chung thì nó phải tầm chục lít, từ 9 lít cho đến tầm khoảng 12 lít thì tùy từng cái lá phổi các bạn ạ. Đây cho các bạn xem, bây giờ anh cho tiêu vào này, cho tiêu vào trong cả này nữa thì mình nghĩ nó là để giúp cho cái nó giảm cái độ tanh của cái phổi cừu các bạn. Cho một thìa tiêu rồi đó. Tiêu thì mọi người sẽ là cho là cuối cùng chứ không phải cho đầu tiên. Rồi cho tiếp cả dầu ăn. Dầu ăn một chai này bao nhiêu ta? 1 lít đúng không? Cho nửa lít này. Nửa chai. Món ăn rất là kỳ công các bạn. Đấy. Đấy, xong bây giờ là bắt đầu chốt cái cà rốt này vào này các bạn. Chốt sao cho nó thật chặt. Nếu mà không chốt kỹ là khi mà luộc vào rồi là nó sẽ bị bung ra, là coi như là hỏng hết cái lá phổi các bạn.
Đấy, anh phải nhồi cho tận xuống dưới này này. Đấy. Rồi, buộc lại. Đó, xong một cái. Đây các bạn thấy đây. Đó. Đấy, giờ cho vào luộc thôi, đợi. Tiếp theo đấy là một cái nữa. Ở đây là nghĩ là chắc là kiểu phổi bò cũng có thể làm được ấy, nhưng mà tại vì cừu là cái món mà ở đây mọi người là truyền thống ăn hơn. Và cái quán này phổ biến là cũng là plop này, rồi thịt rang, thịt xào cũng đều là phổi cừu ấy. Nên là mọi người có tận dụng là lấy luôn cả gọi là phổi này để mọi người làm các bạn. Nhưng mà cái món này thì chắc là phổi nào cũng sẽ làm được thôi. Nếu như giá ví dụ như là ở Việt Nam mình mà thử làm cái lá phổi bò, lá phổi bò, cái lá phổi heo thì sao? Phổi heo thì không biết, tại vì phổi heo thứ nhất là cái độ nó cũng tùy thuộc vào cái độ mà co giãn của lá phổi ấy, tùy từng con ấy. Phổi heo chắc cũng sẽ làm được thôi, nhưng mà mình không biết là cái độ co giãn của cái phổi heo như thế nào. Nhưng mà mình nghĩ cái này nó có phải cần một cái độ co giãn thật là lớn các bạn ạ, để tích trữ được nhiều sữa nhất có thể thì nó mới ngon ở cái món này hơn. Những cái phổi khác thì chắc là làm được thôi, nhưng mà không biết có ngon bằng cái này không thì chắc là không ngon bằng. Tầm khoảng 3-4 kg thôi nhá. 4 kg, 10 kg. How many kilo? Kilo. 10 kg. Thì chứng tỏ là mình sức khỏe nhiều các bạn ạ. 10 kg mà cầm kiểu như là 4-5 kg. Đấy, nhìn đâu. Đó. Đã không? Ngáo rồi. 1 lít sữa là 1 kg. Lần đầu tiên Thảo được nhìn thấy cách mà người ta làm cái lá phổi như vậy luôn á, được ướp trong sữa và được chất đầy sữa tươi ở trong cái lá phổi. Những cái lá phổi nó căng phồng từ từ lên, nó căng lên từng mỗi lúc mà ảnh đổ sữa vào thì nó được căng lên và nó trắng ra cái lá phổi. Để nó nhìn nó rất là ngon. Và cái bước cuối cùng là anh sẽ mang đi luộc, mà trước khi mang đi luộc là anh sẽ bỏ một ít tiêu vào cho nó thơm và giàu ăn nữa, mà anh sẽ cột thắt cái ống lá phổi lại cả con sữa và tất cả những nguyên liệu khác nó sẽ chảy ra ngoài. Một cái lá phổi rất là nhỏ thôi, nhưng mà sau khi đổ sữa thì vào á, thì cái lá phổi nó trở nên rất là to và căng. Đó. Wow. Và anh sẽ cho vào cái nồi để luộc. Wow. Và cái này thì phải được luộc ở trong này, được ngâm ở trong này ít nhất là trong vòng 1 tiếng. Và đây là thành phẩm đã luộc từ lúc trước, là mẻ trước đầu tiên này, vẫn còn rất là nóng hổi luôn. Wow. Còn nóng hổi luôn. Anh sẽ cắt cái lá phổi ra. Trời ơi, nhìn nóng hổi luôn. Đã. Azim Malik itu buta tidak punya kerasa.
Món gì? Thử miệng đi. Đây hiện tại á, lại đã cắt ra cái lá phổi này rồi thì Thảo đang muốn thử cái lá phổi này như thế nào. Thì cái món này cũng là cái món rất là truyền thống của người Uzbekistan. Nó tên là Oskar. Oskar. Ok. Dạ, Oskar. Dạ. Thì Thảo sẽ bóc một miếng ăn thử. Anh cắt ra nó còn nóng hổi luôn mọi người ạ. Và kiểu là giống như nó mềm giống như thạch rau câu á, nó mềm mà giống như là bánh pudding gì đó. Mùi thì rất là thơm nhá, mùi kiểu là có vị tiêu ở trong đó và vị hơi béo béo kiểu sữa. Ngon. Cảm giác là tại vì cái lúc mà người ta ngâm sữa người ta lại bạn bột muối với lại là cái hành tây vào rồi á, thì cái vị của nó khá là hay. Ăn nó có độ mặn vừa phải và nó có độ béo ngậy, và đặc biệt là khi mà nó bỏ vào miệng rồi á, thì mọi người ăn thì mọi người cảm giác là nó sẽ tan chảy trong miệng á, kiểu là giống như là bánh mềm, nó bánh pudding á. Giống như thạch rau câu mà mọi người ăn rồi nó tan ở trong miệng á, rất là ngon. Lần đầu tiên Thảo được ăn. Yeah, yummy. It's good, very good. Это как называется? Это блюдо? Хасып. Как? Хасып. Хасып, да? Баранья хасып. Món xúc xích nổi tiếng rồi. Món xúc xích nổi tiếng của đây, nhưng mà đang hỏi là xúc xích ngựa hay là xúc xích track? Yes, thank you. Lại tiếp tục thêm một món nữa, cũng là một cái món rất là nổi tiếng của quán luôn, là xúc xích cừu. Đây là một món xúc xích cừu, xúc xích nướng cừu mọi người ạ. Thơm mới ngon ghê luôn á. Ngon quá. Rất là nhiều thịt ở trong, và ở bên ngoài thì nó có cái da á, nó bọc vào và người ta nướng thì nó có một cái độ khói riêng á, một cái mùi khói của cái thịt nướng á. Nhưng mà ở trong thì thịt rất là nhiều và có vị béo, có một vị mỡ, thơm, rất là ngon. Một món để mọi người rất đáng để ăn, và đặc biệt là những ăn nóng nha. Thảo đang đứng ở trong bếp, mọi người nướng ra sẵn là nằm ngay tại chỗ là mình ăn luôn, ngon lắm. Phổi nó rất là to, nó đầy sữa luôn trong này. Linh làm sao cho nó kỹ. Thường một ngày là người ta làm rất nhiều mẻ không ạ? Mẻ sáng sớm này, Đây, rồi mẻ giữa trưa, mẻ chiều, mẻ tối. Một ngày là làm được bao nhiêu? Gần 50 cái lá gần 50 cái phổi cừu là các bạn biết rồi đấy. Mà các bạn thấy là đằng sau kia là quán này là không chỉ có mỗi cừu này thôi, mà còn rất là nhiều món khác nữa. Cái lượng khách mà hôm nay hàng ngày mà đến đây thì cực kỳ là lớn các bạn ạ. Phổi bò là vào trong này luộc phải đảo ra cho nó chín đều các bạn nhé. Món phổi cừu đã xong rồi các bạn ạ. Đấy, các bạn nhìn ra từ cái phổi rất là nhỏ thôi, nhưng mà sau khi mà cho sữa vào thì đấy, cái phổi ra ngoài nhìn to đẹp không? Nó kiểu nó mọng luôn đấy. Y chang có mỡ không? Ăn bếp rất là bận rộn các bạn ạ. Khách đang gọi ngoài kia rất là đông rồi, nên là giờ các anh đang cũng rất là khẩn trương ở đây.
À không. À. Đấy, các anh giờ chắc mang phổi đi và để cắt chế biến rồi. Trong cái lúc mà chờ đợi các anh đang làm cái món mà phổi cừu nhồi sữa mà để cho hoàn thiện các bạn, thì giờ mình đang gọi trước qua một cái bát súp mà vừa nãy là các bạn thấy mọi người rất là tấp nập ở trong kia làm ra cho khách. Thì mình nhìn thôi mình rất là đói bụng, mình phải gọi ngay trước một bát súp ra để ăn các bạn ạ. Và trong đấy là ăn cùng với cả bánh mì ở đây. Thì bánh mì ở bên Uzbekistan này mà đây là bánh mì nóng các bạn nhé, rất là ngon luôn. Mình đã ăn bánh mì nóng ở Việt Nam rồi nhưng mà bánh mì nóng trong này nó vẫn có một cái gì đó là rất là khác biệt. Thì các bạn thấy là cái bánh mì trong này nó không đơn giản là bánh mì, người ta còn nhét cái gọi là cái gì nhỉ? Cái kiểu như phô mai các bạn, phô mai mà cho một chút kiểu sô cô la ấy, người ta nhồi vào giữa trong này này. Rất là ngon. Nóng hổi luôn, giờ sờ vẫn nóng luôn các bạn. Các bạn ăn nghe thấy mình ăn kiểu là nó cụm trong miệng nha. Đó. Rất là ngon. Bát súp đây các bạn. Cà chua này, thịt cừu này, mùi rau thì là này. Cả cái mùi cà chua của nó đã ui rồi. Nhưng mà rất là ngon các bạn, mùi kiểu rất là thơm. Đặc biệt nữa mình nhìn cái công đoạn của các anh làm nhìn rất là sạch sẽ và ngon ấy. Nên là bây giờ chưa ăn đã thấy ngon miệng rồi. Đấy, trong này có cả những cái miếng mỡ của con cừu đây để cho làm ngậy cái mùi của cái bát súp này lên này. Wow. Con ong ngon quá các bạn ơi. Nhưng mà trong cái món này mình thấy là không thể nào thiếu được cái mỡ cừu các bạn ạ. Cái mỡ cừu nó tạo ra cái mùi thơm của cái món này đặc trưng luôn đấy. Ngon quá. Miếng thịt này đó, miếng thịt thì rất là mềm, xé ra là bỏ ra luôn. Mềm, thơm. Canh súp thì rất là ngọt, mọi người kiểu linh xương, linh thịt nhiều ấy, nên là cái nước nó rất là ngọt tự nhiên luôn đấy. Ngon quá. Ăn cùng chấm bánh mì nữa các bạn. Ăn ở đây thì chắc tầm khoảng 10 đến 15 phút nữa là cái món phổi cũng ok rồi các bạn. Thì ăn xong cái này thì mình sẽ gọi thêm cả món phổi cừu này, rồi 1-2 cái món mà thịt lòng rồi các thứ ở đây, những cái món đặc trưng ở đây mọi người làm các bạn, thì cho các bạn cùng xem qua. Đặc biệt nhất là cái món phổi cừu, khi mà người ta làm như vậy rồi thì khi ra cái thành phẩm thì ăn nó sẽ như thế nào các bạn nhé, và cách ăn của mọi người sẽ như thế nào thì các bạn đợi mình một lát nữa. Đấy, khoai tây đây cũng rất là mềm, xiên cái ra là nó đứt cái khoai tây luôn đấy. Cái đặc trưng của phong cách của người Trung Á là người ta cái gì cũng phải mềm, ví dụ linh thịt cũng phải mềm nhuyễn, khoai tây thì cũng phải mềm nhuyễn. Wow, ngon quá. Đã. Ngồi quay mà cứ phải bụng đang đói là không thể nào chịu được, nên phải thôi nghỉ một lát đã chạy lên này ăn đã các bạn. Đi ở vùng Trung Á, những cái nước như là Kazakhstan hay là Kyrgyzstan, những cái văn hóa người ta cũng ăn theo một cái kiểu phong cách như vậy, ví dụ đồ nướng này, đồ lòng này. Nhưng mà về Uzbek này nhưng mà cũng là món đấy, nhưng mà người ta lại làm theo một cái kiểu rất là bắt mắt và nhìn kiểu là rất là truyền thống. Đúng rồi. Rất là hay. Rất tuyệt vời.
Giáp sẽ ăn thử. Lúc nãy Thảo đã ăn thử trong bếp rồi, khi vẫn còn nóng hổi rất là ngon luôn. Rồi giờ chồng cho ăn thử đi. Vâng. Ăn nó nhúng nhín giống như thạch gì không ạ? Sao sao? Mềm lắm. Đã nhỉ. Đó. Tại vì rất là nhiều sữa luôn á. Mà gọi cái món phổi này ở Việt Nam mình hay làm theo kiểu gì nhỉ? Chỉ cắt ra xào thôi đúng không? Ăn đi. Xào với thêm là phổi luộc à? Hấp. Hấp xào. Và cái kiểu dồn sữa này là chưa giờ mình ăn các bạn. Ăn một vị rất là đặc trưng luôn á, mà Nhưng rất mà- là thơm. Nhưng mà kiểu này thì chắc là cũng rất là bổ nhỉ, tại vì có nhiều sữa đúng không nhỉ? Ăn nó béo. Nhiều sữa nha, mà sữa được ngâm rất là kỹ. Sữa được ngâm với muối này, về hành tây á, nên có một cái vị khá là hay. Và đổ rất là nhiều sữa tươi nhá. Một cái lá phổi nhỏ vậy nhá, khi mà thổi căng ra to vậy. Ăn nhá. Yeah, cheers. Thơm nhỉ. Trong Béo lắm. Rồi ăn giống y chang thạch vậy đó. Mềm như thạch đó. không thạch thì nói thế này mọi người vẫn chưa hình dung ra. Mình ăn này giờ nó giống kiểu bánh đúc các bạn ạ. Các bạn ở ngoài Bắc thì các bạn đã ăn bánh đúc chưa? Thì bây giờ nó y chang như bánh đúc luôn á. Spicy. Hay nhở. Ngon hả? Ngon. Mặn thơm mùi tiêu, Cả mùi thì là nữa. mùi hành. Nhưng mà người cái mùi thì là ấy. Những mùi là tại vì nằm rãi. Ngon nhờ. Ngon. Được, món này duyệt rồi các bạn. Rất ngon. Bánh Mọi đúc. người sang Uzbekistan nên thử món này, nên thử cái món phổi hấp sữa này, đun sữa này, Đây gọi là món phổi nhồi sữa. nhồi sữa. Phổi nhồi sữa nó đúng hơn. Mình hồi nhỏ cũng thích ăn bánh đúc đó các bạn. Nên khi ăn cái này mình thấy mình mê liền các bạn. Ăn nó mềm. Nó nóng á, khi mà nó nóng thơm. nó tan vô miệng. Cái này có ít mắm tôm nữa chấm ngon nhỉ. Nhưng mà thường đồ ăn ở Uzbekistan ấy, nói riêng và vùng Trung Á nói chung thì mọi người là thường tẩm ướp hết gia vị rồi các bạn. Từ thịt nướng các thứ là tẩm ướp xong hết rồi. Khi mà đến mâm này là mọi người không cần chấm cái gì cả. Miếng phổi ngon quá, phải ăn thêm miếng nữa này. Nha, cái ống phổi á, mà lúc mà người ta luộc xong rồi á, Ống người phổi ta phải cắt ra. À, Người ta dùng cái ống phổi, người ta lấy cái lá phổi này. ngon nhỉ. Nó này. Thảo ăn ở trong bếp á, thì những cái món này á, làm nóng hổi ra, mà khi mà vừa mới bỏ từ trong lò ra thì rất là ngon. Anh bếp và anh đã cắt ra cho Thảo ăn thử. Và đúng, đây là những cái món mà Thảo cực kỳ recommend cho mọi người, để mà khi mà mọi người tới Uzbekistan á, thì nên thử. Và đặc biệt là thử những cái món truyền thống này luôn, là cái lòng nướng này, lòng cừu nướng này, và cái lá phổi nhồi sữa, cả cái cừu nướng nữa, đuôi cừu nướng nữa, là một trong những cái món mà gì không thể thiếu cho những cái người mà ở cái vùng Trung Á này nhá. Qua tập hôm nay thì đấy mình cũng cho các bạn xem là cái món rất đặc trưng là món phổi nhồi sữa ở Uzbekistan này các bạn nhé. Thì hy vọng các bạn cũng nhìn thêm một cái nét văn hóa về ẩm thực ở Uzbekistan này. Đấy, thì tập hôm nay chắc là mình cũng xin phép kết thúc ở đây. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi đến những giây phút cuối cùng này nhá. Thì các bạn đừng quên ấn like và đăng ký kênh, cũng như là đặt bò khô qua số Zalo là 0378 154 335 để ủng hộ mình và Thảo nha. Ok, giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở tập sau. Bye bye.